Xin chào bạn. Hôm nay chúng ta cùng đến với một câu chuyện không chỉ là tôn giáo mà là triết lý của đời sống. Câu chuyện về Bát Chánh Đạo, con đường tám nhánh mà Đức Phật Thích Ca đã chỉ ra sau khi giác ngộ. Cách đây hơn 2.000 năm, trên vùng đất ở Ấn Độ cổ, dưới gốc cây bồ đề bên bờ sông Ni Liên, một con người trẻ tuổi, từng là thái tử sống trong xa hoa, đang ngồi lặng giữa đêm khuya, chỉ có ánh trăng và tiếng gió làm bạn. Người ấy là Tất Đạt Đa Cô Đàm, và chỉ trong một khoảnh khắc tĩnh lặng sâu thẳm, ánh sáng giác ngộ đã bừng lên trong tâm Ngài. Ngài không thấy thiên thần hay phép màu, chỉ thấy một điều giản dị mà toàn vẹn. Mọi khổ đau của con người đều đến từ vô minh, và con đường thoát khổ không nằm ở cực đoan, không phải ép xác hành hạ thân, cũng không phải buông mình theo dục vọng. Ngài gọi đó là trung đạo, con đường ở giữa, nơi ánh sáng không quá chói và bóng tối không còn quyền lực. Sáng hôm ấy, khi ánh bình minh đầu tiên chiếu lên những giọt sương, Đức Phật mở mắt nhìn thế giới. Ngài thấy trong từng giọt nước, trong từng cánh lá, một chân lý chung: mọi sự đều chuyển động, và chỉ ai đi đúng hướng mới thoát khỏi vòng lặp của khổ đau. Ánh sáng mặt trời dần len qua tán cây, chiếu lên khuôn mặt thanh thản của Ngài, như biểu tượng của sự thức tỉnh. Ngài hiểu rằng con người không thể đạt hạnh phúc chỉ bằng ước muốn, mà phải thực hành từng bước, như người đi trên con đường gồm 8 viên đá sáng. Và thế là Bát Chánh Đạo được hình thành. Đêm ấy, Phật kể lại với những người học trò đầu tiên: ta đã đi qua hai cực, hưởng thụ và khổ hạnh. Một bên là bóng tối của dục vọng, một bên là bóng tối của cực đoan. Không ánh sáng nào ở đó. Nhưng khi ta ngồi yên, tâm ta sáng, ta thấy con đường ở giữa, như ánh trăng chiếu qua mây, dịu dàng mà soi rõ. Ngài dừng lại, rồi nói chậm rãi: không ai có thể tìm thấy con đường ấy ngoài chính mình. Và đó là khởi đầu của hành trình 8 bước, con đường mà mỗi người, dù ở thời nào, cũng có thể thực hành. Bát Chánh Đạo không phải là 8 điều để ghi nhớ, mà là 8 hướng ánh sáng soi rọi đời sống. Chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm và chánh định. Mỗi chánh ấy là một cách đưa tâm trở về đúng hướng. Như người cầm đèn đi giữa đêm, mỗi bước đúng là một bước gần hơn đến bình minh. Phật nói, không ai giải thoát cho con, chỉ có ánh sáng trí tuệ trong chính con mới làm được điều đó. Hãy tưởng tượng, một con người đang đi trong đêm tối, nếu không có đèn, mỗi bước đều là lo sợ. Nhưng khi cầm được một ngọn nến, dù chỉ sáng một chút, họ đã dám bước tiếp. Bát Chánh Đạo chính là ngọn nến ấy. Ngọn nến không dập tắt bởi gió đời, vì nó cháy từ bên trong. Có người hỏi Đức Phật, thưa Thế Tôn, Ngài nói Bát Chánh Đạo là con đường, nhưng vì sao lại là 8, không ít hơn hay nhiều hơn? Ngài nhìn xuống mặt đất, vẽ một vòng tròn bằng cành tre, rồi chia nó thành 8 hướng, giống như bánh xe Pháp Luân. Ngài nói, một bánh xe chỉ quay tròn khi có đủ 8 nan. Nếu thiếu một, nó sẽ gãy. Cũng vậy, người muốn hoàn thiện bản thân phải phát triển đồng đều 8 mặt của đời sống. Và trong ánh nắng rực rỡ của buổi sáng ấy, người ta thấy trong mắt Phật một sự sáng khác. Ánh sáng không chỉ từ mặt trời, mà từ trí tuệ vượt lên trên mọi đối cực. Phật kể rằng, lúc Ngài còn là thái tử, đã từng thấy người già, người bệnh, người chết. Ngài bàng hoàng tự hỏi, tại sao con người lại phải khổ? Rồi khi thấy một nhà sư đi trong an nhiên, Ngài hiểu rằng, không phải khổ đau làm ta tuyệt vọng, mà không hiểu ý nghĩa của khổ đau mới khiến ta lạc lối. Từ đó, Ngài bước ra khỏi hoàng cung, bỏ lại mọi xa hoa, đi tìm con đường giải thoát. Một con đường không phải để chạy trốn đời, mà để hiểu và sống trọn trong đời. Suốt 6 năm khổ hạnh trong rừng, Ngài ăn mỗi ngày một hạt mè, thân gầy như chiếc bóng. Có lúc tưởng như đã chạm đến chân lý, nhưng rồi một buổi chiều, Ngài nghe tiếng đàn của một người nhạc sĩ. Tiếng đàn dịu, mà vang xa. Một học trò hỏi thầy, dây đàn căng thì đứt, lỏng quá thì không vang, phải vừa phải mới thành âm trong. Nghe câu ấy, Phật mỉm cười. Ngài nhận ra bí mật của trung đạo. Con đường giải thoát cũng như tiếng đàn, phải vừa đủ, không ép xác, không buông thả. Và từ khoảnh khắc đó, ánh sáng bắt đầu le lói trong tâm Ngài. Đêm thành đạo, trước khi ánh bình minh ló dạng, Phật nhìn lên bầu trời đầy sao và nói, ta đã tìm khắp thế gian, nhưng kẻ thù lớn nhất vẫn là chính tâm ta. Khi tâm được hiểu, mọi con đường đều sáng.
Khi sao mai xuất hiện, Ngài nhập định sâu, và trong giây phút tĩnh tuyệt đối, Ngài thấy vòng quay của sinh diệt, nhân quả, khổ diệt khổ. Một luồng ánh sáng nhẹ xuyên qua thân, như mặt trời chiếu qua nước trong. Tâm Ngài trở nên bao la, và bát chánh đạo, 8 bước của trí tuệ, hiện ra rõ như 8 tia sáng chiếu ra từ một điểm giữa. Từ hôm ấy, Ngài đi khắp nơi, không mang theo gì ngoài ánh sáng của sự thật. Ngài nói với mọi người, không cần tin ta, hãy tự mình thấy. Không cần đi xa, hãy soi lại tâm mình. Khi tâm sáng, mọi con đường đều dẫn đến an lạc. Và kể từ đó, ánh sáng của bát chánh đạo không còn thuộc riêng một người, mà thuộc về tất cả những ai đang tìm lại chính mình. Có lẽ, ánh sáng ấy chưa bao giờ tắt. Nó vẫn hiện hữu trong mỗi hơi thở ta, mỗi lựa chọn ta làm, mỗi lời nói ta thốt ra. Vì bát chánh đạo không phải triết lý để thuộc, mà là ánh sáng để sống. Mỗi khi ta nhìn lại mình bằng tâm sáng, là ta đang bước thêm một bước trên con đường ấy. Sau khi ánh sáng giác ngộ soi rọi vào tâm mình, Đức Phật nói với các đệ tử, con đường đúng bắt đầu bằng cái thấy đúng. Ngài gọi đó là chánh kiến, bước đầu tiên trên hành trình 8 bước. Không có chánh kiến, mọi nỗ lực đều rơi vào sai lầm. Giống như người đi trong đêm mà không biết hướng mặt trời ở đâu. Một buổi sớm, khi sương còn đọng trên lá, Phật dừng lại bên dòng sông nhỏ. Ngài nhìn xuống dòng nước đang chảy, rồi hỏi một học trò, con thấy gì trong nước này? Người đệ tử đáp, con thấy nước trong. Phật mỉm cười, đó là con thấy bằng mắt, còn ta thấy dòng nước đang chảy mà con tưởng nó đứng yên. Cũng vậy, mọi sự vật trên đời đều đổi thay. Nếu con không thấy được sự vô thường ấy, mọi khổ đau sẽ bắt đầu từ đây. Chánh kiến, hiểu đơn giản, là nhìn sự thật như nó là, không bị che bởi ảo tưởng, định kiến hay ham muốn. Con người thường không khổ vì sự thật, mà khổ vì cách họ tưởng tượng về sự thật. Khi ta yêu, ta tưởng người kia sẽ mãi ở bên. Khi ta thành công, ta tưởng vinh quang là vĩnh viễn. Khi ta mất mát, ta tưởng nỗi buồn không bao giờ qua. Nhưng thời gian trôi, vạn vật đổi, chỉ có tâm sáng biết chấp nhận là ở lại. Một ngày khác, có người hỏi Phật, Bạch Thế Tôn, thế nào là cái nhìn đúng? Ngài đáp là thấy rằng mọi thứ sinh ra đều do nhân duyên. Không có gì tự nhiên đến và cũng chẳng có gì tự nhiên đi. Một hạt mầm không tự mọc, nó cần đất, nước, nắng và gió. Một nỗi đau không tự xuất hiện, nó cần những điều kiện, kỳ vọng, thất vọng, vô minh và chấp ngã. Hiểu được điều này, con người thôi oán trời và bắt đầu học cách nhìn bằng trí tuệ. Ánh sáng của chánh kiến giống như bình minh trên mặt hồ. Lúc đầu, ta chỉ thấy một vệt sáng mờ. Rồi khi mặt trời lên cao, toàn cảnh thế giới hiện ra rõ ràng. Trước đó, ta tưởng nước đục, nhưng thật ra chỉ là bóng tối đang che. Cũng vậy, khi tâm đủ sáng, ta thấy rõ nguyên nhân của khổ đau và biết rằng không cần chạy trốn, chỉ cần hiểu và buông. Từ chánh kiến, Đức Phật chỉ ra bước tiếp theo, chánh tư duy. Nếu chánh kiến là thấy đúng, thì chánh tư duy là nghĩ đúng, là hướng dòng suy nghĩ theo ánh sáng của trí tuệ. Phật nói, tâm là người thợ vẽ, mọi cảnh đời đều do tâm tạo. Nếu tâm nhuộm màu giận dữ, thế giới sẽ toàn là bóng tối. Nếu tâm rực sáng bằng lòng từ mọi nơi, đều trở thành cõi an nhiên. Ngài kể một câu chuyện. Có một người nông dân đến than với Phật rằng, Bạch Thế Tôn, đời con khổ quá, ruộng con bị mất mùa, con cãi nhau với vợ, con cái thì không nghe lời, hàng xóm thì ganh ghét. Phật lắng nghe, không nói gì. Người nông dân hỏi, Ngài có cách nào giúp con không? Phật mỉm cười, ta không thể giúp con làm biến mất mọi vấn đề, nhưng ta có thể giúp con ngừng tạo thêm vấn đề từ chính suy nghĩ của mình. Người nông dân ngạc nhiên. Phật nói tiếp, đời ai cũng có 83 nỗi khổ. Nếu con cứ mong trốn khỏi chúng, con sẽ tạo thêm nỗi khổ thứ 84, đó là nỗi khổ vì không chấp nhận rằng đời có khổ. Câu nói ấy là bản chất của chánh tư duy. Nghĩ đúng không phải là nghĩ tích cực mù quáng, mà là nhìn mọi điều với sự bình thản và tỉnh táo. Chánh tư duy là đặt tâm vào hướng thiện. Mỗi khi ta sắp nổi giận, hãy hỏi, tâm này đang đưa ta đến đâu? Mỗi khi ta định nói lời làm tổn thương ai đó, hãy dừng lại một nhịp. Lời này có gieo bóng tối hay ánh sáng? Người hiểu đạo không cố trở thành người hiền giả tạo, mà chỉ chọn không để tâm mình bị dẫn dắt bởi vô minh. Họ nhìn sâu vào mọi suy nghĩ và chỉ giữ lại những gì nuôi dưỡng bình an. Phật từng nói, tâm con ở đâu, đời con ở đó. Nếu tâm con hướng về oán hận, thì con sẽ gặp muôn vàn lý do để giận dữ. Nếu tâm con hướng về hiểu biết, thì mọi khó khăn
đều trở thành bài học. Như ánh sáng mặt trời, nếu ta chiếu nó qua gương, nó tỏa ra khắp nơi. Nếu ta che nó bằng bàn tay, nó vẫn ở đó, chỉ là ta không thấy. Cũng vậy, trí tuệ trong ta luôn hiện hữu, chỉ cần dọn sạch lớp mây của tư duy sai lầm. Người có chánh tư duy là người biết quay tâm về phía trong. Họ không tìm kẻ thù ngoài kia, vì họ biết mọi xung đột đều bắt đầu từ một ý niệm. Họ không mong kiểm soát người khác vì họ hiểu. Chỉ cần kiểm soát được phản ứng của mình là đã tự do hơn nửa cuộc đời. Và khi tâm họ sáng, người khác đến gần cũng cảm nhận được sự nhẹ nhõm. Bởi ánh sáng không nói, nhưng ai đi qua cũng thấy ấm. Trong một buổi chiều, Phật cùng các đệ tử đi ngang qua một hồ nước đục. Ngài nói, nếu con khuấy nước, con sẽ không thấy gì. Nhưng nếu con để nó lắng, con sẽ thấy ánh sáng phản chiếu. Tâm con cũng vậy. Khi con dừng lại, ánh sáng sẽ tự hiện. Câu nói ấy chính là tinh thần của chánh kiến và chánh tư duy. Hai bước đầu tiên nhưng quan trọng nhất trong bát chánh đạo. Không có chúng, mọi nỗ lực tu tập chỉ là đi trong sương mờ. Nhưng khi chúng hiện diện, mọi hành động, lời nói đều trở nên rõ ràng và đầy ánh sáng. Phật dạy rằng, thấy đúng, nghĩ đúng, đó là hai cánh của trí tuệ. Một cánh nhìn ra thế giới, một cánh nhìn vào chính mình. Khi hai cánh ấy hòa làm một, ta bay qua biển vô mình, mà không sợ hãi. Khi ánh sáng trong ta đủ lớn, ta không còn cần tìm ánh sáng bên ngoài. Vì mặt trời không mọc từ đâu cả, nó chỉ bừng lên khi bóng tối rút đi. Một người đệ tử từng hỏi, thưa Thế Tôn, nếu con làm sai thì ánh sáng ấy có tắt không? Phật đáp, không, ánh sáng không tắt, chỉ bị che bởi mây. Khi con biết mình sai và sửa lại là gió đã đến, mây tan và mặt trời lại hiện. Như vậy, chánh kiến và chánh tư duy không phải là hai bài học, mà là hai bước đầu của một hành trình sống tỉnh thức. Từ cái thấy sáng, sinh ra cái nghĩ sáng. Từ cái nghĩ sáng, sinh ra hành động sáng. Và ánh sáng ấy, nếu được giữ vững qua từng ngày, sẽ dẫn con người đến bình an thật sự. Khi mặt trời đã lên cao, Đức Phật cùng các đệ tử đi qua một ngôi làng nhỏ. Gió nhẹ, bụi bay, tiếng trẻ con cười, tiếng chảy giã gạo vang lên đều đặn. Một người đệ tử hỏi, Bạch Thế Tôn, nếu thấy và nghĩ đúng là đủ, vì sao Ngài còn dạy chúng con phải nói đúng, làm đúng và sống đúng? Phật dừng lại, nhìn con đường đầy ánh nắng trước mặt, rồi nói, vì ánh sáng chỉ thật sự chiếu rọi khi nó được tỏa ra. Nếu chỉ sáng trong tâm mà không soi cho ai, ánh sáng ấy vẫn còn yếu. Và đó chính là ba bước tiếp theo của bát chánh đạo. Chánh ngữ, chánh nghiệp và chánh mạng. Ba ngọn đèn của hành động, đưa trí tuệ ra khỏi vùng của tư tưởng và biến nó thành sức sống giữa đời. Phật dạy, người nói lời thiện là người đang gieo hạt ánh sáng vào tâm kẻ khác. Người hành động đúng là người đang làm trong sạch chính tâm mình. Người sống nghề lương thiện là người đang giữ cho dòng đời được an hòa. Chánh ngữ, lời nói của ánh sáng. Một hôm, Phật ngồi cùng các đệ tử bên dòng sông. Ngài nói, lời nói giống như dòng nước này, nó có thể nuôi dưỡng nhưng cũng có thể cuốn trôi cả một khu rừng. Một lời nói thiện có thể cứu rỗi một tâm hồn. Một lời nói ác có thể làm tổn thương cả đời người. Và giữa hai điều ấy chỉ cách nhau bằng một khoảnh khắc của chánh niệm. Phật dạy rằng lời nói chân chánh phải đủ 4 yếu tố: chân thật, nhẹ nhàng, có ích và đúng lúc. Nếu lời nói thiếu một trong 4 điều ấy, dù ta có ý tốt, nó vẫn có thể gây hại. Có lần, một đệ tử hỏi, thưa Thế Tôn, con chỉ nói thật thôi, vì sao người khác vẫn buồn? Phật đáp, vì sự thật, nếu thiếu từ bi chỉ là một con dao bén. Lời nói đúng là lời nói được tắm trong ánh sáng của hiểu biết. Khi tâm ta sáng, lời nói tự nhiên ấm. Khi tâm ta tối, dù lời hay cũng hóa đạo. Người có chánh ngữ không nói nhiều, nhưng mỗi lời đều khiến người nghe được an. Vì họ hiểu khi mở miệng là đang gieo nhân, và lời nào gieo bằng lòng từ sẽ nở hoa trong lòng người khác. Chánh nghiệp, hành động trong sáng. Sau lời nói là hành động, vì ánh sáng không chỉ chiếu bằng tiếng mà bằng việc ta làm. Phật nói, không có hành động nào là nhỏ. Mỗi việc con làm đều tạo nên hình dáng của tâm con. Ngài kể câu chuyện về một người phụ nữ nghèo. Hằng ngày, bà chỉ cúng dâng Phật một bông hoa dại. Người khác chê bà nghèo, lễ vật nhỏ. Phật mỉm cười, bông hoa ấy thơm hơn mọi hương trần gian, vì nó được hái bằng lòng trong sạch. Chánh nghiệp không chỉ là làm điều thiện, mà là làm điều thiện với tâm thiện. Một hành động tốt, nếu làm vì danh lợi, chỉ là ánh sáng hắt ra từ ngọn đèn bị che. Nhưng một hành động nhỏ,
Nếu làm vì lòng thương, sẽ sáng như trăng trong đêm tối. Người hiểu chánh nghiệp không tranh giành công đức, vì họ biết việc thiện không cần chứng minh, chỉ cần gieo đúng lúc, đúng cách. Một đệ tử từng hỏi, thưa Thế Tôn, nếu con làm việc thiện nhưng bị hiểu lầm, thì sao? Phật đáp, hãy cứ gieo. Hạt giống không tranh cãi với đất, nó chỉ cần thời gian để nở hoa. Ngài nhìn quanh, ánh nắng chiếu lên khuôn mặt điềm tĩnh của Ngài. Chánh nghiệp không phải để người khác khen, mà để chính con được yên. Chánh mạng, sống bằng nghề lương thiện. Trong bát chánh đạo, Phật không chỉ dạy cách nghĩ và làm, mà còn dạy cách sống. Ngài nói, con người kiếm sống thế nào cũng là nghiệp. Có những nghề làm hại sinh linh, làm ô nhiễm tâm người, khiến lương tri dần mòn. Vì vậy, Phật dạy, hãy chọn một con đường mưu sinh mà khi đêm về, con có thể ngủ yên. Một người thợ săn từng đến gặp Phật, nói, Bạch Thế Tôn, con sống bằng việc giết thú rừng. Nếu bỏ nghề, con sẽ đói. Phật nhìn ông, rồi đáp, nếu con hiểu rằng một sinh mạng cũng quý như mạng mình, con sẽ tìm thấy nghề khác. Không ai nghèo vì lòng tử, chỉ nghèo vì sợ mất. Người thợ săn im lặng hồi lâu, rồi thật sự buông cung tên, tìm về nghề làm ruộng. Nhiều năm sau, ông trở thành người bố thí cho kẻ đói. Ánh sáng trong tâm ông đã đổi hướng. Chánh mạng không chỉ là nghề nghiệp, mà là cách ta dùng thời gian sống. Một người kiếm tiền bằng cách lừa dối, dù giàu cũng nghèo trong tâm. Một người làm ít nhưng sống trong tử tế, đã là người giàu có trong bình an. Phật nói, đừng chỉ hỏi nghề ấy nuôi thân thế nào, hãy hỏi nó nuôi tâm con ra sao. Khi ta nói lời đúng, làm việc đúng, sống nghề đúng, ba ánh sáng ấy hòa lại, biến thành ngọn đèn lớn của hành động. Không cần làm điều phi thường, chỉ cần mỗi ngày soi lại mình. Lời ta có làm ai tổn thương không? Tay ta có tạo ra khổ cho ai không? Việc ta làm có khiến lòng mình trong hơn không? Nếu câu trả lời là có, thì ánh sáng đã bắt đầu lan ra. Một buổi chiều, Phật cùng các đệ tử ngồi dưới tán cây sa la. Ánh hoàng hôn phủ khắp mặt đất. Ngài nói chậm rãi, ánh sáng thật không nằm trong lý thuyết, nó nằm trong cách con sống mỗi ngày. Khi con nói bằng thương yêu, làm bằng tử tế và sống bằng lương thiện, thì dù không ai gọi con là người tu, con vẫn đang trên con đường giải thoát. Người đệ tử hỏi, Bạch Thế Tôn, nếu người khác làm điều sai, ta có nên im lặng không? Phật đáp, hãy nói, nhưng nói bằng ánh sáng. Lời nói không cần sắc, chỉ cần sáng, vì ánh sáng không làm tổn thương bóng tối, nó chỉ khiến bóng tối biến mất. Từ hôm ấy, các đệ tử của Ngài đi khắp nơi, mang theo không phải là lời thuyết giáo, mà là cách sống đúng. Họ không chỉ dạy người khác, mà khiến người khác thấy được ánh sáng trong chính họ. Bát chánh đạo không phải con đường của lý thuyết, mà là con đường của thực hành. Vì chỉ khi ánh sáng được hành động hóa, nó mới thực sự tỏa chiếu. Và khi ánh sáng ấy đủ mạnh, nó không chỉ soi con đường ta đi, mà còn soi cho cả người khác đang lạc lối. Phật nói, một ngọn đèn có thể thắp sáng ngàn ngọn đèn khác, mà không hề giảm đi ánh sáng của mình. Đó là tinh thần của chánh ngữ, chánh nghiệp và chánh mạng. Ánh sáng lan tỏa bằng hành động giản dị mỗi ngày. Sau những tháng ngày giảng dạy khắp nơi, Đức Phật trở lại rừng Bồ Đề, nơi Ngài đã thành đạo. Ánh hoàng hôn phủ khắp cánh rừng, gió nhẹ thổi qua tán lá. Âm thanh chỉ còn là tiếng côn trùng và hơi thở của đất. Ngài ngồi xuống bên gốc cây xưa, nơi từng chứng kiến đêm giác ngộ, và nói với các đệ tử đang quây quanh. Ánh sáng không chỉ đến từ bên ngoài. Nếu tâm con không rèn, ánh sáng sẽ tắt dần, dù con đã thấy đường. Bát chánh đạo đến đây không còn chỉ là tri thức, mà trở thành luyện tâm, giữ cho ngọn đèn sáng giữa gió đời. Ba bước này, chánh tinh tấn, chánh niệm, chánh định, là ba hơi thở của người tu, là ngọn lửa âm thầm giữ cho ánh sáng không vụt tắt. Chánh tinh tấn, nỗ lực đúng hướng. Một đệ tử hỏi, Bạch Thế Tôn, nếu tất cả đều do nhân quả, thì con cần nỗ lực để làm gì? Phật đáp, nhân quả là dòng nước, nhưng chèo thuyền hay để mặc trôi là do con. Ngài nói, nỗ lực không phải để cưỡng ép kết quả, mà để không buông xuôi trước bóng tối. Người có chánh tinh tấn không phải người làm nhiều, mà là người biết dừng đúng lúc, bước đúng hướng. Phật kể, có người chăm quét sân chùa mỗi ngày, nhưng trong lòng vẫn đầy phiền muộn, vì mong người khác khen cần mẫn. Đó là nỗ lực sai. Có người chỉ quét sân bằng sự lặng thinh, từng nhát chổi như một hơi thở thiền. Đó là nỗ lực đúng. Ngài dạy rằng, chánh tinh tấn là nỗ lực không sinh từ tham mà từ trí.
Nó không khiến tâm nóng mà khiến tâm sáng. Người không rèn tinh tấn, tâm dễ bị cuốn theo dòng đời. Khi thuận cảnh thì kiêu, khi nghịch cảnh thì chán. Nhưng người có tinh tấn đúng sẽ nhìn mọi biến đổi như những cơn gió và giữ vững ngọn đèn trong lòng. Phật nói, giữ tâm giữa biến động chính là tinh tấn cao nhất. Chánh niệm, tỉnh thức trong từng khoảnh khắc. Sau khi nói về tinh tấn, Phật cầm một chiếc lá rụng lên hỏi các đệ tử, chiếc lá này rơi từ bao giờ? Không ai trả lời được. Ngài mỉm cười, bởi vì các con đang nghĩ về quá khứ và tương lai, chứ không thật sự ở đây để thấy lá rơi. Rồi Ngài nói, chánh niệm là nghệ thuật sống trọn vẹn trong giây phút này, không để quá khứ kéo lại, cũng không để tương lai lôi đi. Ngài kể, ngày xưa ta từng thiền dưới gốc cây này. Một buổi trưa, gió mát, ta nghe rõ tiếng lá lay, tiếng tim đập, tiếng gió đi qua khe áo. Khi ấy, ta không còn phân biệt trong ngoài, chỉ có dòng sống đang hiện hữu. Đó là lúc niệm sinh và tâm tĩnh như nước hồ thu. Chánh niệm không phải là làm ít, mà là làm mà biết mình đang làm. Đi, biết mình đang đi. Ăn, biết mình đang ăn. Thở, biết mình đang thở. Phật nói, người mất chánh niệm sống như kẻ say, ăn mà không biết vị, thở mà không biết đang sống. Nhưng người có chánh niệm dù chỉ rửa một cái chén cũng thấy trong đó cả vũ trụ, vì họ thấy ánh sáng phản chiếu trong từng giọt nước. Một đệ tử hỏi, thưa Thế Tôn, chánh niệm có thể làm con hết khổ không? Phật đáp, không, nó không làm con hết khổ, nhưng giúp con thấy rõ bản chất của khổ, và khi thấy rõ, khổ tan. Ngài nói tiếp, khi tâm con đầy chánh niệm thì dù đang giữa bão tố, con vẫn có thể mỉm cười, vì con biết gió chỉ đi qua, còn ánh sáng vẫn còn. Chánh định, tâm như hồ tĩnh. Khi tinh tấn giúp ta đi, chánh niệm giúp ta không lạc, thì chánh định là đích đến của sự an trú. Phật ngồi thiền dưới gốc cây, ánh sáng chiếu lên khuôn mặt tĩnh lặng. Ngài nói, tâm định không phải là tâm cố gắng ngừng nghĩ, mà là tâm không bị dòng nghĩ kéo đi. Ngài kể một ẩn dụ, tâm con như hồ nước. Nếu gió mạnh, mặt hồ dao động, ánh trăng không thể soi. Nhưng khi hồ tĩnh, trăng tròn hiện rõ. Trăng không đến, nó luôn ở đó, chỉ cần nước yên. Có người hỏi, Bạch Thế Tôn, làm sao để đạt chánh định? Phật nói, hãy bắt đầu bằng hơi thở, vì hơi thở là sợi dây nối thân và tâm. Ngài dạy, hít vào, biết mình đang hít vào, thở ra, biết mình đang thở ra. Chỉ đơn giản thế, nhưng khi làm đúng, tâm trở nên rộng như bầu trời. Khi tâm an trú trong chánh định, mọi ồn ào ngoài đời dường như lùi xa. Không phải vì thế giới yên, mà vì bên trong đã yên. Người đạt định không tìm cách trốn khỏi đời, vì họ hiểu rằng định không phải là xa lánh, mà là hiện diện mà không dao động. Một lần, Phật cùng đệ tử dừng chân bên hồ. Gió nổi, sóng lăn tăn. Phật hỏi, các con thấy gì? Một người đáp, sóng, thưa Thế Tôn. Ngài nói, hãy nhìn sâu hơn. Họ im lặng. Rồi Ngài nói, sóng cũng là nước. Khi hiểu điều này, con không còn sợ sóng. Đó là tinh túy của chánh định. Không xua đuổi sóng, chỉ thấy trong sóng có nước, trong động có tĩnh, trong khổ có mầm của an. Khi tâm đủ định, mọi phản ứng trở nên nhẹ. Người xúc phạm, ta không còn hận. Việc thất bại, ta không còn tuyệt vọng. Vì ta biết, mọi thứ chỉ như một cơn gió lướt qua ánh sáng. Phật nói, khi tâm định, ánh sáng trí tuệ tự chiếu. Không cần cố gắng hiểu, vì hiểu không đến từ suy nghĩ, mà từ sự tĩnh lặng sâu thẳm. Một thiền sinh hỏi, thưa Thế Tôn, con thiền mà tâm vẫn loạn. Phật đáp, không sao, nước muốn trong, phải để thời gian lắng, tâm muốn yên, phải để thời gian thở. Ngài dừng lại, ánh nắng cuối ngày chiếu lên tán cây. Đừng tìm định bằng cách ép tâm, hãy tìm định bằng cách thương tâm. Khi tâm được hiểu, nó tự yên. Khi người tu đạt được chánh định, mọi thứ trở nên trong suốt. Không còn ranh giới giữa trong và ngoài, giữa ta và người, giữa ánh sáng và bóng tối. Tâm lúc ấy như mặt hồ mùa thu, phản chiếu cả bầu trời mà không giữ lại gì. Đó chính là bước áp cuối của bát chánh đạo, khi ánh sáng trong ta đã đủ mạnh để không cần đèn ngoài soi nữa. Và rồi, Phật khép lại bài giảng buổi chiều bằng lời này. Người thấy, nghĩ, làm và sống đúng sẽ có tâm sáng. Người giữ tâm sáng bằng tinh tấn, niệm và định sẽ thấy ánh sáng ấy chiếu khắp đời. Khi ánh sáng đã đầy thì con đường không còn, vì con và đường đã là một. Gió đêm bắt đầu nổi, nhưng ánh trăng vẫn soi xuống tán lá. Các đệ tử ngồi yên, chỉ nghe tiếng thở đều hòa cùng hơi gió. Một khoảnh khắc, không ai nói, không ai nghĩ, chỉ có ánh sáng và sự tĩnh lặng, như con đường đã kết thúc trong chính tâm họ.
đêm đã buông. Rừng Bồ Đề chìm trong tĩnh lặng. Ánh trăng mờ phủ lên mặt hồ như một tấm gương khổng lồ. Và trong làn nước phẳng lặng ấy, mọi thứ, từ cành lá, bầu trời, đến gương mặt Đức Phật, đều được phản chiếu dịu dàng, không còn tách biệt. Ngài nói chậm rãi với các đệ tử đang quây quần. Con đường 8 bước không phải là 8 con đường khác nhau. Khi đi đến tận cùng, chúng đều trở về một điểm, điểm sáng trong tâm con người. Ngọn gió đêm khẽ lay, ngọn đèn dầu trước mặt chập chờn, rồi đứng yên trở lại. Phật nhìn ánh sáng ấy và nói, cũng như đèn kia, khi gió ngừng, ánh sáng không còn dao động. Tâm người, khi không còn trao đảo, tự nhiên trở thành ánh sáng. Ngài kể, một người thấy đúng mà không sống đúng, là người có ánh sáng nhưng không biết soi. Một người sống đúng mà không giữ tâm, là người có đèn nhưng không giữ gió. Chỉ khi thấy, nghĩ, làm và sống đều đúng, thì ánh sáng mới trọn vẹn. Phật dừng lại nhìn xa xăm, và khi ánh sáng trọn vẹn, con đường tan biến, chỉ còn lại ánh sáng. Có người hỏi, Bạch Thế Tôn, khi con đường tan biến, thì người đi đâu? Phật mỉm cười. Khi con đi trên con đường, con nghĩ mình là kẻ lữ hành. Nhưng khi con hiểu rằng đường chính là tâm, thì kẻ đi và con đường chỉ là một. Ngài nhìn lên trăng. Trăng không đi đâu cả, chỉ là mây trôi. Người giác ngộ cũng không đến đâu cả, chỉ là bóng tối trong tâm tan đi. Trong đêm ấy, Ngài kể cho các đệ tử câu chuyện về một người thợ gốm. Người thợ ấy suốt đời tìm cách làm ra chiếc bình hoàn hảo. Ông làm hàng trăm chiếc, nhưng chiếc nào cũng nứt. Một hôm, ông gặp một đạo sĩ. Người đạo sĩ nói, ông nắn bình bằng tay, nhưng quên nhìn vào tâm. Khi tâm chưa yên, đất không yên. Từ đó, ông ngồi yên mỗi sáng trước khi nắn gốm. Và rồi, chiếc bình đầu tiên không còn nứt nữa, không phải vì đất thay đổi, mà vì tâm ông đã sáng. Phật kể xong, nói, cũng như thế, người tu không đi tìm sự hoàn hảo ngoài đời, mà chỉ cần làm cho tâm mình trong. Khi tâm trong, mọi hành động đều trở thành con đường. Khi người đệ tử hỏi, Bạch Thế Tôn, làm sao biết con đã đi hết 8 bước? Phật đáp, khi con không còn đếm bước, vì khi ánh sáng đủ rực, không ai còn hỏi đây là tia thứ mấy. Ánh sáng chỉ là ánh sáng. Một lúc lâu, Ngài lặng yên, tiếng gió luồn qua lá, tiếng côn trùng hòa vào nhịp thở. Phật nhìn xa, nơi bình minh sắp ló. Con người khổ vì cứ tưởng hạnh phúc nằm ở cuối đường, nhưng hạnh phúc thật sự là đi đúng hướng trong từng bước. Phật dạy, 8 con đường không phải 8 bài học, mà là 8 cách sống cùng một sự thật. Khi con thấy đúng, nghĩ đúng, nói đúng, làm đúng, sống đúng, nỗ lực đúng, tỉnh thức đúng và định tâm đúng, thì không còn gì để gọi là tu nữa, bởi con và ánh sáng đã hòa làm một. Ngài chỉ lên mặt trăng. Trăng vẫn tròn, dù người nhìn thấy hay không. Trí tuệ cũng vậy, nó vẫn ở đó, chỉ cần con ngẩng đầu lên. Một đệ tử hỏi, thưa Thế Tôn, nếu tất cả đều có ánh sáng, vì sao con người vẫn chìm trong tối? Phật nói, vì họ nhắm mắt. Mở mắt ra, ánh sáng không ở đâu xa. Câu nói ấy vang lên giữa đêm tĩnh, và dường như mọi thứ, cỏ cây, gió, ánh trăng đều hiểu. Các đệ tử ngồi yên, nhiều người rơi nước mắt không phải vì buồn, mà vì họ cảm thấy như mình vừa được trở về. Bát chánh đạo, nghe tưởng là 8 con đường, nhưng thực ra là một vòng tròn ánh sáng. Chánh kiến giúp con thấy rõ, chánh tư duy giúp con nghĩ trong sáng, chánh ngữ và chánh nghiệp giúp con hành xử thiện lành, chánh mạng giúp con sống chân thật, chánh tinh tấn giúp con tiến bước, chánh niệm giúp con hiện diện, và chánh định giúp con an trú. Khi 8 ánh sáng ấy hòa vào nhau, con người trở thành ngọn đèn của chính mình. Phật nói, người thắp sáng tâm mình sẽ chiếu sáng cho muôn người khác, như ngọn nến không hề hao mòn khi thắp thêm ngàn ngọn khác. Và đó chính là sự viên mãn của đạo, không phải ở chỗ rời bỏ thế gian, mà ở chỗ biến thế gian thành đạo. Khi rửa một chiếc bát, cũng là thiền. Khi nói một lời thương, cũng là thiền. Khi đi giữa chợ đời mà lòng vẫn sáng, đó là lúc 8 con đường đã hợp lại thành một. Phật nhìn các đệ tử, ánh trăng phản chiếu trong mắt Ngài, rồi khẽ nói, ta không mang đến cho các con một tôn giáo, ta chỉ ra một con đường. Nhưng con đường ấy chỉ có thể đi bằng tâm sáng của mỗi người. Ngài im lặng hồi lâu, rồi nói tiếp. Hãy nhớ, bát chánh đạo không kết thúc trong chùa, mà trong cách con đối diện với từng buổi sáng. Khi con mở mắt và thấy mình vẫn còn có thể sống, hãy đi một bước trong sáng, rồi một bước nữa, và thế là đủ. Trời hửng sáng. Mặt trời dần nhô lên từ chân trời xa.
Ánh nắng vàng đầu tiên rọi qua tán cây, chiếu lên gương mặt của từng người đệ tử đang ngồi thiền. Một người bật khóc, không vì đau khổ, mà vì nhận ra ánh sáng mà họ tìm bấy lâu vẫn ở ngay trong tim mình. Đức Phật khẽ nói, người thấy đạo không cần nói đạo, người sống trong sáng không cần chứng minh điều gì, vì ánh sáng thật không bao giờ tự giới thiệu, nó chỉ soi và khiến mọi thứ khác trở nên rõ ràng. Từ đó, bát chánh đạo trở thành kim chỉ nam của bao thế hệ, từ Đông sang Tây, từ cổ chí kim. Không chỉ là lời dạy của Phật, mà là bản đồ của nhân loại, đưa con người từ vô minh đến hiểu biết, từ khổ đau đến bình an, từ bóng tối đến ánh sáng. Và khi ánh sáng đã đủ, con người thôi tìm cách hoàn thiện bản thân, vì họ nhận ra bản thân vốn đã hoàn thiện, chỉ là bị phủ bụi. Bát chánh đạo không làm ta trở thành ai khác, mà giúp ta trở về với chính mình. Người sống theo đạo không phải người trốn khỏi thế gian, mà là người sống giữa thế gian mà không bị thế gian cuốn đi. Họ nói ít hơn, nghe sâu hơn, thương nhiều hơn và điềm tĩnh trước mọi biến động. Một ngày, có người hỏi một đệ tử của Phật, ông theo đạo gì? Người ấy mỉm cười, tôi theo con đường của ánh sáng. Mỗi ngày, tôi chỉ cố bước thêm một bước bằng tâm hiền. Và như thế, ánh sáng từ cội Bồ Đề ấy vẫn tiếp tục lan đi suốt hơn 2.000 năm, chiếu qua bao trái tim, đến tận hôm nay, khi bạn và tôi vẫn đang ngồi đây, nghe lại câu chuyện cũ ấy, để nhớ rằng, ánh sáng không ở đâu xa. Nó vẫn ở trong mỗi bước ta đi, trong mỗi ý nghĩ hiền, trong mỗi hơi thở an lành của đời sống. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây cuối cùng của câu chuyện này. Nếu lời dạy của Đức Phật khiến trái tim bạn lắng lại đôi chút, hãy chia sẻ nó như một làn gió nhẹ đến ai đang cần sự bình yên. Và nhớ đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim để mỗi ngày ta lại cùng nhau lắng nghe, thấu hiểu và sống sâu hơn với chính mình.